Anh em nào mới đi làm nghề thì cẩn thận nhá. Đi làm nghề đấy, sợ nhất là gặp khách hàng nào mà cứ bảo là tiền nong cứ thoải mái đi, tiền bạc không thành vấn đề, làm xong bác thưởng chú thưởng đấy, thì cẩn thận với khách hàng đấy nhá. Đấy, chúng em đi làm nghề đấy, chỉ mong các bác là đúng như hợp đồng, và thanh toán như nào thì các bác thanh toán đủ chúng em, không cần các bác thưởng. Thưởng chả thấy đâu ấy, độc thấy các bác bớt rồi. Thậm chí có những khách hàng đấy còn không trả cơ chứ đừng nói bớt. Đấy, cái ba gem ấy cứ nói tiền thưởng đi với này kia thì những người đấy là cẩn thận. Những anh em đi làm nghề thì sẽ biết được. Những cái người mà nói như thế đấy thì mới đi làm ấy, thì các bác cứ cẩn thận. Ít người tử tế lắm.